Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Sen Đá của Tâm. Hôm nay sẽ là một video mà mình chuẩn bị từ rất là lâu, chắc là khoảng 3 năm trước. Và mình sẽ cho mọi người xem sau 3 năm thì cây đá tuyết này nó sẽ thay đổi như thế nào nhé. Đây là hình ảnh chậu đá tuyết mình trồng ở Long An sau 3 năm. Và như mọi người thấy thì em ấy hiện tại đã rất là to và mọc thêm rất là nhiều nhánh nhỏ. Chậu cây cũng trông xum xuê hơn rất nhiều. Theo như mình thấy thì đá tuyết là một trong những loại sen đá khá là dễ chịu ở xứ nóng. Nó không bị rụng lá vào mùa nóng như hồng mập, dĩa hồng hay kim tuyến, lại cực kỳ dễ nhân giống nữa. Hôm nay mình sẽ nói về cách chăm sóc những chậu đá tuyết này ở xứ nóng cho mọi người nha. Đầu tiên là về phần đất trồng. Đá tuyết thuộc dạng sen cành nên nếu các bạn muốn giữ cho chúng phát triển to và xum xuê thì có thể nâng tỷ lệ thành phần giữ ẩm lên với tỷ lệ là 60% thành phần giữ ẩm và 40% các loại đá giúp thoát nước. Về lượng nắng, màu sắc của đá tuyết sẽ thay đổi tùy vào lượng nắng nên bạn có thể để cây ở những nơi có lượng nắng nhẹ nhàng và trên 6 giờ nắng. Chiếu trực tiếp vào cây mỗi ngày, lượng nắng ít thì cây của chúng ta nó sẽ có cái màu xanh và khoảng cách giữa các tầng lá nó cũng sẽ thưa hơn chứ không có khít như là bình thường. Tiếp theo là về lượng nước tưới. Nếu khu vực của bạn đặt cây có ít nắng và gió thì hãy giảm cái lượng nước tưới lại để tránh cây mọc dài ra do không có đủ nắng. Ngoài ra thì cái việc ít tưới cũng sẽ hạn chế được các loại nấm bệnh nữa đó. Các bạn cũng nên lưu ý rằng các loại sen dạng cành sẽ có xu hướng là teo thân nếu bạn để chậu cây quá khô vào mùa hè. Do đó chú ý cung cấp đủ nước cho cây vào mùa hè nha. Ở đây chúng ta có thể thấy cái chậu này thì nó có vài lá va nè. Cái này lúc bán thì người bán họ không có để ý nhưng mà về đến nhà thì mình mới phát hiện ra. Phần tiếp theo đó chính là các vấn đề thường gặp khi trồng đá tuyết. Đây chính là cái bệnh teo thân, là một trong những cái vấn đề rất là nhiều bạn gặp phải khi trồng loại sen đá này. Mình cũng đã từng gặp lúc mới bắt đầu trồng cây, bị teo thân và rụng lá rất là nhiều. Nguyên nhân chủ yếu của vấn đề này là do nấm bệnh. Các tầng lá của đá tuyết thì các bạn có thể thấy nó rất là dày và khít nhau. Thêm nữa là nó rất là lâu rụng. Điều đó làm cho phần thân và gốc của cây luôn trong tình trạng được che khuất. Khi mà các bạn tưới nước vào á, thì nó sẽ tạo độ ẩm và kết hợp với phần thân bên trên bị che sẽ tạo điều kiện cho nấm bệnh phát triển. Do đó mình thường phun thuốc nấm rất là nhiều cho các chậu đá tuyết và phun kỹ phần bên trên, bên trong cũng như là bên dưới của cây. Tuy vậy vẫn sẽ có một số trường hợp cây bị nấm bệnh và mình cứ quan sát cái nhánh nào teo là mình sẽ vặt bỏ và bỏ ra xa vườn để tránh lây lan. Bạn có thể dễ dàng phát hiện những cái vấn đề này thông qua việc các bạn tưới vào mà những cái phần lá ở ngọn cây vẫn cứ nhăn nheo và không căng cứng thì các bạn có thể kiểm tra các phần thân xem có đoạn nào bị teo hay nứt không nha. Và nhớ là đừng để chậu quá khô vào mùa hè nhé. Video của mình hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Xin cảm ơn mọi người đã theo dõi. Nếu các bạn có những thắc mắc gì hãy để lại kênh comment ở bên dưới phần bình luận. Nếu các bạn thấy video hữu ích hãy nhấn like và bấm đăng ký theo dõi kênh của mình để xem những video mới nhất của mình nha. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Chúc mọi người có những chậu đá tuyết thật là xinh đẹp và nó cũng có thể mập ú lá ra như những cái cây này nữa đó. Đây nè, các bạn có thể thấy nè, cái lá nó rất là căng và mập ú luôn. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Tạm biệt mọi người nha.